Theo dõi chương trình Vietface của chúng ta, hôm nay chương trình đặc biệt nói về một cái chương trình do thành phố Garden Grove hợp tác với HUD là chương trình của liên bang tài trợ cho chúng tôi một cái pilot project, và ông chủ đài Kim Tô đã đề nghị chúng tôi mời khách mời bà Monica Covarrubias, và chúng tôi rất hân hạnh để mời bà Monica đến với quý vị. Hi Monica, welcome to our show. Hello, Councilmember Joe. Thank you for having me. I appreciate that introduction. Thank you. Our station chief, Mr. Kim To, who you met, yes, he read up on the OC Register article, and he suggested that I interview you. Well, thank you. I appreciate that. I would like to speak a little bit to your position as the project manager for Office of Economic Development at Garden Grove. Office of Economic Development, which is where our current city manager Lisa Kim was at. Yes, correct. And so that's a very important office. It is very important. Yeah, could you tell us what you want to talk to our audience today about? We want to talk to the audience today about a new program we'll be implementing in the new fiscal year, starting July 1st. It's called the Garden Grove Boost Program, and it's through WeeCare, and it's basically a child care program. We will be assisting in-home childcare producers to provide technical assistance to them so that they can receive all their licenses. Vâng, chương trình chúng tôi muốn giới thiệu cho quý vị hôm nay gọi là Garden Grove Boost. Nó là một cái grant từ liên bang, và họ cho chúng tôi hợp tác với chương trình WeCare. Và cái WeCare website này bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 đó sẽ link vô với cái website của Garden Grove, tức là ggcity.org. Quý vị sẽ có thể lên đăng ký và nộp đơn để được trợ giúp, và chúng tôi giúp một số những cái in-home business, những cái business ở nhà đó mà lo cho những người trẻ. So tell us more about this program. Who qualifies and what kind of training or support they get? So basically it's low-income residents. Low-income residents that want to start their own in-home care or have started to provide childcare services but want to expand. We help them to get all the licenses through the state and get all the proper training to provide the proper tools to the children that they're caring for. Vâng, cái chương trình này là đặc biệt cho những gia đình đó, những cơ sở mà không phải là business ở ngoài những nơi mà commercial, nhưng mà những tại nhà. Tại nhà hiện nay nó cũng có một số những cái business làm việc ở nhà, tức là child care, đó là giữ trẻ tại nhà. Thì chúng tôi muốn cho những cái nơi này đó phải có những cái mẫu bài license để hành nghề đàng hoàng và được sự công nhận của tiểu bang cũng như thành phố, vân vân. Thì chúng tôi trợ giúp cho một số những các cơ sở mà thương mại nhưng mà làm tại nhà, in-home business đó, với vấn đề là cung cấp những cái dịch vụ về giữ trẻ. So is that a big need, as we have identified that there's a need for more childcare, and that you can't just have enough schools for this. You have to have in-home businesses, and you want them to be able to conduct their business in a legal and a safe environment that is productive for everyone in the community. Correct. We want to make sure that parents know that when they are away at work, their children are safe and properly being taken care of. And yes, there is a huge need. In Orange County, there is, for every one child care advocate or child care caretaker, there's 23 children that need that child care. We're severely underserved. Severely underserved. Okay. And especially so in the low-income community, it's hard for them to pay the excessive rates of child care. So this program will also benefit low-income families to access affordable child care. Và cái chương trình này, thưa quý vị, giúp cho những cái tổ chức, những business tại nhà đó mà giúp cho việc giữ trẻ. Tại vì các phụ huynh phải đi làm, phải có chỗ gửi con, gửi trẻ để mà đi làm. Thì gửi những cái trường hay là những nơi khác có thể tốn kém rất nhiều. Vì chương trình này giúp cho những cái business tại nhà có cung cấp dịch vụ giữ trẻ, và như vậy thì các phụ huynh có thể đi làm. Và những cái business này hiện nay đó thì rất là thiếu, không có đủ. Vì mỗi 20 mấy trẻ em thì chỉ có một người chăm sóc thôi. Thì như vậy quý vị biết là cái nhu cầu này rất lớn. Can you give your information is on the website there that if people want to contact and start applying in July? Correct. Yes, we have our information. Both my phone number and my email address is listed on our webpage, as well as Timothy Thrones, who works in
our office as well and assist with all of these programs. You can reach out at any time to ask about any of our programs. This program specifically starts July 1st, and more information and an application portal will be open by late June. Vâng, thưa quý vị, chúng tôi sẽ có những cái thông tin này ở trên website rồi cuối tháng 6 này sẽ có rồi. Và chúng tôi nói trước cho quý vị vì cái chương trình nó có giới hạn. Khi mà bắt đầu cung cấp ra những sự tài trợ rồi đó thì nó có giới hạn trong cái số tiền mà được cấp bởi liên bang. Và hai vị và quý vị thấy hình đó là bà Monica và ông Timothy là hai người nhân viên cao cấp của thành phố Garden Grove đang quản lý những cái chương trình này. Và quý vị có thể liên lạc trực tiếp về số điện thoại đó hoặc là email của họ để được thêm thông tin. Nhất là ở cuối tháng 6, bây giờ mình ở cuối tháng 5 thôi. Thì cuối tháng 6 chương trình mở ra đầu tháng 7 thì nộp đơn. Và what's the basis for applications? Is it first time first serve? How many businesses are we hoping to help? And what's the funding looks like? Yes. So the city provided $102,000 to WeeCare to implement this program, and WeeCare is matching it with $102,000. Our funding will go to assist approximately 17 businesses, in-home businesses, and WeeCare's funding will assist approximately 255 children access affordable childcare. Vâng, thưa quý vị, chương trình này đó thành phố Garden Grove đã ứng ra 102.000 để hợp tác với WeeCare, một cái chương trình khác họ cũng ứng cùng số tiền vậy để giúp cho trên dưới mà 17 cái business, tức là 17 căn hộ có việc giữ trẻ tại nhà, cũng nhiều á quý vị, không phải là hàng trăm nhưng mà ít nhất cũng vài chục. Thì chúng tôi sử dụng một cái số funding của HUD, tức là liên bang họ tri viện suốt và giúp khoảng chừng độ 250 em để có dịch vụ giữ trẻ ở thành phố, riêng ở thành phố Garden Grove quý vị, thì như vậy cũng là khá nhiều. Và quý vị đăng ký sớm á, thì được sớm, còn có khi để trễ 2-3 tháng sau thì dĩ nhiên là cái số tiền tài trợ đó đã được hết rồi, được sử dụng hết rồi. Thành ra cố gắng nha quý vị, ghi xuống số phone và email vân vân để liên lạc về và giữ cái link chương trình này khi chúng tôi lên trên YouTube đó. Quý vị đánh vô Vietface của chúng ta, bà Monica hoặc là cái chương trình WeCare thì chúc quý vị sẽ thấy cái chương trình này để có những cái thông tin liên lạc về. And then annually we renewed. Is there any process we go through to make sure that we can get new funding for the next fiscal year? Yes, every year we submit our annual action plan to HUD to apply for these funds. It gets reviewed and approved by HUD annually for us to receive CDBG, home and ESG funds. Vâng, thưa quý vị, chương trình này thì hàng năm họ được chu cấp bởi liên bang và qua chương trình HUD đó thì chúng tôi phải báo cáo và phúc trình cho trên các cơ quan chính quyền liên bang về kết quả, và kết quả tốt thì chúng tôi được tái tài trợ. Thì điều này chúng tôi rất là mong muốn cứ mỗi năm vào cái fiscal year của thành phố Garden Grove là đầu tháng 7 thì cứ mỗi hàng năm đó tới đầu tháng 7 là quý vị lưu ý những cái chương trình này và hãy làm quen với cái website của thành phố ggcity.org. Làm quen với website này thì quý vị lên sẽ thấy đầy đủ những cái thông tin này. There's posting here other programs that you're also the program manager on. Can you speak to some of those other ones too? Absolutely. We have a home repair program, which is a $5,000 grant to low-income individuals that own their own homes in Garden Grove. They receive a grant of up to $5,000 to do improvements to their homes and bring their homes up to code. Vâng, một trong những chương trình mà quý vị thấy đó là home repair đó nha. Quý vị nào mà low income, tức lợi tức thấp đó, lợi tức thấp nhưng mà mình làm chủ căn nhà của mình đó, quý vị nộp đơn vô xin cái chương trình đó là được tới tối đa là 5.000 đồng để mình sửa chữa nhà cửa. Đó thì vẫn còn hiện hành nha quý vị. And then that we still have funding for. People can apply for that. Yes, still? we absolutely still have funding for it. We take applications annually for that program. It's been ongoing for a couple of years now. So basically the way it works, we have enough funding to basically assist 20 homes annually. We have the application open in late June and then again in December. So we assist 10 homes in June and 10 in December. Nice. Ok. Thì cái chương trình mà chúng tôi mới lưu ý quý vị về home repair đó thì cứ đầu tháng 7 họ cũng mở cho quý vị nộp vào để mà xin cái trợ cấp này. Thì cái này đó nó ít nhất là giúp được 10 hộ, 10 gia đình ha. Và quý vị nào được đăng ký và chấp thuận sớm thì cái grant này, cái số tiền này sẽ tài trợ cho quý vị. Nếu mà quý vị không kịp trong cái vòng tháng 7 đó thì tới tháng 12 lại mở lại một lần nữa, cũng cấp cho 10 đơn vị nữa. Thì quý vị biết là cái ngân sách của thành phố cũng có giới hạn, nhưng mà nếu quý vị nộp đơn sớm thì sẽ được những cái tài trợ đó. Okay. So thank you for that. Is there anything else you'd like us to update us on?
Yeah, you know, we have a lot of programs that the city offers. We have a first-time home buyer program. We have funding that we provide to our senior center for all of our seniors. Any Garden Grove senior can attend our senior center, receive access to food through our Meals on Wheels program. They have home delivery of meals, and they also have congregate meals that they can pick up and take to go. So I really encourage everyone to go on our website and look at all of the different programs that are available to the city residents. Vâng, cảm ơn quý vị. Và ngoài ra chúng tôi cũng thông báo có một số những chương trình khác như là Meals on Wheels, tức là giúp những người về vấn đề thực phẩm đó. Quý vị lên cái website của thành phố đó sẽ coi được những cái dịch vụ đó và cung cấp với những đơn vị mà đóng góp thực phẩm, chúng tôi cũng tới để nhận và để chuyển đạt và chia sẻ với những người mà thiếu thực phẩm hay là cần thiết cái nhu cầu về thực phẩm, thì chúng tôi cũng có cái Meals on Wheels program, là một cái chương trình của thành phố Garden Grove để giúp cho các cư dân. So this is a handful. You have a lot of other projects that we gotta update the residents on, but it's a very good thing that these programs are ongoing. And then you're working. What does your department looks like right now? How many staff you have, and do you keep busy with all of your projects? Yes, we're small but mighty. Our department, the Office of Economic Development, is composed of a staff of 5. But we do a lot of work. Other projects I'm working on are the Brookhurst Place Phase 2 project, which is going to implement the next phase of development of another 180 units, which is much needed in our city. That's on Brookhurst and Garden Grove there, right? Correct. People are seeing it coming up. Exactly. So we will be doing our groundbreaking the first week of June for Phase 2. Right. Thưa quý vị, ngoài ra thì ở cái cơ quan của bà có 5 người nhân viên full time nha. Community Economic Development thì chúng tôi đang phát triển một số những kế hoạch, và quý vị thấy như ở góc đường Brookhurst và Garden Grove đó, cái gọi là Brookhurst Place 2 đó, bây giờ nó đi qua cái giai đoạn hạ hồi rồi đó, sắp sửa để mà có thể build hết luôn được 100 mấy chục cái căn hộ ở đó. Thì quý vị thấy rằng đầu tháng 6 này chúng tôi sẽ có một cái chương trình để mà khai mạc, có một lễ khai mạc groundbreaking cho cái việc xây cất ở đó. Thì quý vị thấy rằng cái góc đó hồi trước nó bỏ trống rất nhiều nha, bây giờ mình có nhà cửa lên rồi, thì đó là một cái điều mừng. So yeah, we're happy to see that up and coming, and you're working on the Nickelodeon project on Harbor. That's correct. So we can't disclose too much about that, but we know that that's in the works. That is in the works, it's yes. very exciting, and I'm looking forward to that a lot. Yes, thank you very much. That is a very exciting project, and we look forward to bringing that to fruition for the residents of Garden Grove and to help bring more tourism to the city and additional resources. Dạ vâng, trên đường Harbor đó thưa quý vị, nó có cái hotel ở đó mà chúng tôi đang giúp để phát triển cho Nickelodeon và làm việc với các công đoàn ở đó để có thêm những bản hiệu và phát triển thêm những cái khu đó. Tại vì quý vị biết thành phố đó có nhu cầu để thu thuế, cái thuế hotel rồi này kia đó, là nó giúp cho thành phố có cái ngân sách để mà trang trải các chi phí của thành phố. Okay, great. So WeeCare, can you speak a little bit about them, because they're one of our partners. Correct. Right, and this is something new with them, right? Right. Okay, can you speak to WeeCare? So WeeCare is an existing organization. They already facilitate basically what we're going to implement in the next fiscal year. For many other in-home businesses, they have a website, and somebody trying to access childcare goes on their website and enters their information, what their child's age is, what days and hours they need childcare, and WeeCare will basically populate back to them available childcare centers that already are approved and have proper licensing to provide childcare services to them. Vâng, riêng về cái chương trình WeeCare đó là một đối tác của thành phố Garden Grove đó, WeE, We nhỏ trẻ đó, WeCare, CARE.co là cái company đó, thì quý vị có thể lên đó ghi danh và để mà liên hệ với WeeCare để xem thử họ có những cái cơ sở giúp cho quý vị cung cấp giữ trẻ, dịch vụ giữ trẻ. Thì quý vị ghi tên, ghi địa chỉ liên lạc về, họ có thể giới thiệu với quý vị một cái nơi mà nó tương xứng với cái nhu cầu của quý vị để giúp cho quý vị có childcare nha. Thì chúng tôi cái năm nay thì sẽ hợp tác với WeeCare để mang lại những dịch vụ giữ trẻ cho ít nhất là 250 em tại thành phố Garden Grove. Thì quý vị hãy mau mắn ghi danh cuối tháng 6 và đầu tháng 7 vào cái website của chúng ta. Okay, great. So those are all the things we want to speak to. Other than that, I'm newly elected councilman, so I'm just learning my way around.
learning your office and what you do and so on. What do we have to look forward to from your community economic development department? We have a lot of other programs, projects coming up in the pipeline. We have the Tamerlane project, which is basically we are saving at-risk units from going to market rate. So current units whose covenants are expiring, Council very graciously approved additional funding to be able to rehab 15 apartment buildings and provide funding to be able to maintain affordability covenants for another 55 years. Wow. So we don't displace 78 families. Right. Một trong những cái chương trình mà bạn làm việc là Tamerlane Project, và chúng tôi hội đồng thành phố cũng đã vừa duyệt qua một số những ngân sách để tái chế và nâng cấp những cái cơ sở thuê mướn đó, những cái unit đó, để mà tiếp tục những người lợi tức thấp có thể thuê mướn ở đó mà không phải bị dọn ra. Vì quý vị biết thì giá nhà cứ tăng lên như thế này thì những người low income sẽ bị ảnh hưởng rất nhiều, và cho nên chúng tôi phục chế lại một số những cái cơ sở apartment vân vân, các nơi để cho cư dân có thể ở lại với cái giá nhà nhẹ. Thì đó là những cái ngân sách của thành phố chúng tôi phải lo tài trợ cho những chương trình đó. So we are very pleased with that. Also, are you working on the navigation center? I am. We are working on the navigation center. It's basically to provide homeless individuals with housing and help get them off the streets. We anticipate it'll open in spring of next year, spring of 2024, and we're very excited about that project. Homelessness is a huge issue, not just in Garden Grove, but in the entire state, and we want to try and be at the forefront and be leaders in trying to address that problem. Thank you, Monica. Và một trong những cái chương trình kế hoạch mà chúng tôi thành phố Garden Grove đang phát triển là cái Navigation Center, để cung cấp khoảng 80 mấy cái giường, cái cơ ngôi để mà các người homeless có thể đến và sử dụng những cái shelter đó. Và đó là khoảng mùa xuân 2024 sẽ khai mạc, sẽ khai trương và đưa vào sử dụng. Thành ra chúng tôi rất là làm việc rất là tích cực để cho giải quyết những cái vấn đề khó khăn về homelessness ở thành phố Garden Grove. Thành ra chúng tôi rất là cảm ơn sự hỗ trợ của quý vị, và chúc quý vị trong cuối tuần này nhiều may mắn. Và nhớ rằng tuần tới này, tức là cuối tuần sau đó, là Strawberry Festival. Cho nên tôi mang cái pin này nè. Lastly, before we leave our program today, I want to let people know we have a Strawberry Festival coming up after this weekend, next weekend, the last weekend of May. It's a big deal. It's a big deal. We didn't have it during COVID, so everybody come back for the parade and the event. Are you going to be there? I will be there. I attend every year, attend the parade and take part in all the festivities. That's wonderful. So quý vị sẽ gặp bà Monica tại cái Strawberry Festival và Strawberry Parade. Bà hay đi diễn hành, và chúng tôi cũng sẽ đi diễn hành trong những chiếc xe với vợ con để mà chào thăm quý vị. Hàng năm đồng hương chúng ta càng tham dự cái lễ hội trái dâu Strawberry Festival ở tuần lễ cuối cùng của tháng 5. Xin hẹn gặp quý vị ở ngoài đó. So I'm gonna meet you out there. We'll be at the parade and festival and have our cake and eat it too. I can't wait. Thank you, Monica. Please say a few last words for our audience. Thank you very much for having me today. I appreciate the time to be able to provide our residents with the resources that are available to them to take advantage of. I look forward to hearing from anybody that has any questions and assist them with anything that they might be asking. Vâng, cảm ơn quý vị. Hôm nay chúng tôi giới thiệu bà Monica Covarrubias là Project Manager của Community and Economic Development tại Garden Grove với chương trình WeeCare và cái pilot project để giúp cho những gia đình mà có business giữ trẻ tại nhà, để cho giúp quý vị phát triển thêm, nhận được thêm các trẻ để mà giữ và có license và bằng môn bài để hành nghề đàng hoàng, cũng như là có những cái chương trình cho quý vị training thêm để biết là mình làm những cái gì nó hợp lệ và hợp pháp, thì là điều mà chúng tôi khuyến khích và cũng giải quyết những nhu cầu của cư dân thành phố Garden Grove. Once again, thank you, Monica, and I look forward to see you at the festival and the parade. I appreciate that. I as well. Nếu quý vị thích xem những chương trình này, xin nhấn vào nút subscribe để có được các thông tin và phóng sự mới nhất từ Vietface TV.